Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Trong nhà rõ ràng có đủ thức ăn dùng trong 3 năm. Nhưng tôi vẫn quyết tiêu hết tiền tiết kiệm, mua lại toàn bộ hàng hóa trong siêu thị. Thậm chí không tiếc vay hơn 1 tỷ đồng, trực tiếp mua lại siêu thị lưu trữ Dajunser. Ông chủ siêu thị còn mắng tôi là một tên ngốc ngây thơ. Nhưng ông ta không biết rằng, chỉ cần qua 12 giờ thế giới sẽ chính thức bước vào thời kỳ băng giá cực dài. Một trận báo tuyết kinh hoàng kéo dài, sẽ xóa sổ hầu hết loài người. Mà trong ngày tận thế thì người sở hữu vật tư chính là gói mì tôm có thể đổi lấy 10 cô gái. Khi chuông đồng hồ điểm 12 giờ vừa vang lên, trên đường phố bắt đầu có những bông tuyết nhỏ rơi xuống. Nhưng không lâu sau đó, sẽ biến thành viễn cảnh bầu trời toàn thành phố, chỉ còn lại bão tuyết bất tận. Tin tức về sự hạ nhiệt toàn cầu lan truyền khắp các trang mạng. Trong chốc lát mọi người đều kêu khổ không ngừng. Chỉ có tôi biết rằng nhiệt độ sẽ càng ngày càng thấp. Mọi người sẽ vì thiếu vật tư. Không chết vì đói thì cũng chết vì lạnh. Còn nguồn vật tư của tôi ít nhất có thể đủ sử dụng trong 100 năm. Lúc này cô em Bạch Liên Hoa giả tạo gõ cửa nhà tôi. Lăng Phong, em muốn mượn chút đồ ăn của anh. Chờ thảm họa qua đi sẽ trả lại cho anh. Kiếp trước tôi chính là bị cô ả này mê hoặc. Bên lấy lòng cô ả, cho cô ả mượn thức ăn trong nhà. Đến cuối cùng lại thành tự hại chính mình. Nghĩ đến đây, tôi hận không thể bắn cô ả ngay lập tức. Nhưng kiếp này tôi muốn tận tình giày vào cô ả. Em không nói sớm, bít tết vừa làm sáng nay. Mùi thơm của bít tết bay xuyên qua cửa, khiến cho Bạch Liên Hoa thèm chảy nước miếng. Nói rằng mình cũng muốn ăn. Tôi liền giễu cợt nói rằng muốn ăn thì tự đi siêu thị mà mua. Bạch Liên Hoa lập tức nổi cơn thịnh nộ, điên cuồng đập cửa. Tôi cũng không thèm để ý nữa, bắt đầy cầm sách lên đọc. Chỉ khi nắm vững những kiến thức chuyên môn này mới có thể sống sót qua ngày tận thế. Điều đặc sắc tiếp theo chính là mất điện trên toàn cầu. Và do phản ứng dây chuyền của mất điện, dẫn đến hệ thống cấp nước cũng gặp trục trặc. Mất điện, mất nước khiến cuộc sống của con người hoàn toàn rơi vào bóng tối. Còn tôi thì đã khởi động 2 máy phát điện tính điện. Làm xong hết mọi thứ, tôi mỉm cười mở điện thoại ra. Toàn cõi mạng đều đang phản nàn mất điện mất nước. Mấy cơ quan thì vẫn ra sức đảm bảo mọi thứ sẽ sớm được sửa chữa. Tôi lắc đầu, lúc này dù là cơ quan nào thì cũng đều bất lực cả thôi. Muốn sống sót chỉ có thể dựa vào chính mình. Từ hôm nay trở đi, ngày tận thế mới thật sự đến. Lúc này tôi đột nhiên bị kéo vào một nhóm chat. Trong nhóm đều là hàng xóm xung quanh, cùng các chủ nhà khác trong khu phố. Họ nói chuyện trong nhóm rằng, nhà tôi đã chuẩn bị đủ loại vật tư từ sớm rồi. Cuộc sống giống như thiên đường. Rồi còn video ăn bít tết, uống rượu vang đỏ được gửi trong nhóm. Mọi người đều thi nhau chỉ trích tôi quá ích kỷ, còn yêu cầu tôi phải chia một phần vật tư cho họ. Nếu không bọn họ sẽ bất chấp mọi giá tấn công nhà tôi. Sau khi đọc mấy lời này, tôi chỉ lạnh lùng đáp một câu. Tôi thân với mấy người lắm hả? Sao tôi phải chia rổ cho mấy người? Kiếp trước tôi đã từng tốt bụng mở cửa nhà mình cho họ. Sau đó đám hàng xóm này vừa xông vào nhà tôi, đã cho tôi một viên gạch vào đầu, thậm chí còn băm tôi, làm thức ăn. Bộ mặt xấu xa của đám người này tôi đã sớm nhìn ra rồi. Tôi của kiếp này sẽ chơi đám bọ nhọt vừa đáng thương vừa đáng hận này một trận ra trò. Vì thế nên tôi bèn mở video call ở trong nhóm. Sau đó lấy ra một chai câu cơ và một hộp bánh bao ra thưởng thức. Nhìn thấy cảnh này, đám người trong nhóm đều thi nhau gửi tin nhắn riêng cho tôi. Bọn họ đều muốn dùng đủ thứ để đổi lấy vật tư của tôi. Sau khi xem một lúc, tôi mới nhìn thấy một tin nhắn có chút giá trị. Anh Trương, hy vọng anh có thể giúp đỡ. Để cảm ơn, tôi có thể hỗ trợ y tế cho anh. Trong đầu tôi nhanh chóng hiện ra hình dáng của cô nàng, nữ bác sĩ của Bệnh viện Nhân dân số 1 thành phố Thiên Hải. Ấn tượng sâu sắc nhất không phải là sự lạnh lùng xa cách của cô nàng, mà là thân hình kiêu ngạo đó, rất mảnh mai. Tôi khá thích thái độ của Chu Khả Nhi. Giữa thời điểm tận thế này, chỉ người có giá trị có tư cách sống. Nhưng tôi không định để cô nàng vào nhà. Dù sao thì ngày tận thế, không thể tin bất kỳ ai. Tôi quyết định để cô nàng giúp tôi làm gián điệp, xem khi nào đám hàng xóm kia sẽ tấn công tôi. Ngày trước, khi cải tạo lại ngôi nhà này, tôi đã chi ra một bộn tiền, tự tay chọn nhiều chức năng, chính là để chờ ngày này đến. Đúng như tôi dự đoán, đám hàng xóm thấy tôi một mực không chịu giao nộp vật tư trong nhà, đều vô cùng tức giận. Tôn Chí Siêu lập một nhóm chat mới, trừ tôi ra, hắn thêm tất cả các chủ nhà khác vào nhóm. Chu Khả Nhi gửi tin nhắn đến nhắc nhở bọn họ chuẩn bị đến nhà anh. Tôi nhận được tin xong chỉ trả lời một câu, lần này cô đừng đến đây, yên vị ở nhà chờ xem kịch hay đi. Ngay sau đó, bên ngoài truyền đến tiếng đập cửa ầm ầm. Lăng Phong, mày cút ra đây cho tao. Nếu mày không muốn chết thì đây là cơ hội cuối cùng của mày. Tôi cũng không thèm khách khí với họ. Thằng tay nhấn nút điều khiển áp suất cao kết nối cổng. Cái tên vừa rồi còn đang tức giận đập cửa liên tục, lúc này đã bị điện cao giật cho tê người. Điều đáng sợ nhất là lúc này cả hành lang đứng chật kín người. Vậy nên sau khi tên kia bị điện thì đã truyền cho cả đám người phía sau đều bị giật theo. Trong chốc lát tiếng la hét vang lên không ngừng. Lăng Phong độc ác, mày đúng là tên xúc sinh mà, thế mà lại dám dắt tầm hãm hại anh chị em hàng xóm của mình. Chúng ta phải xử hắn, báo thù cho họ. Chúng ta phải phá cửa. Một đám người ông khúc gỗ lớn đập điên cuồng vào cửa nhà tôi. Còn tôi thì vẫn nhàn nhã mở nhạc, không chút quan tâm đến việc họ đập cửa. Sau khi đập mấy chục cái, cuối cùng bọn họ cũng phát hiện ra cánh cửa không hề. Lúc này, có người nhìn chằm chằm vào cửa, đơ ra một lúc mới đây là cửa chống trộm của kho bạc ngân hàng. Cho dù dùng bom nổ cũng không hề hấn gì. Những người xung quanh vừa nghe liền vô cùng tuyệt vọng.
Mà lúc này, tôi đã đi đến cạnh cửa, tay cầm cung tên, nhìn đám người ngoài cửa còn đang bàn bạc biện pháp đối phó. Thằng tay giương cung bắn tên, ngay lập tức có một tiếng hét vang lên, hắn có vũ khí, cẩn thận. Đám người xung quanh sợ hãi hét to, sau đó liền vội vàng muốn tản ra, nhưng cả trăm người dồn lại một chỗ, người này đạp lên người kia, chẳng chạy đi đâu được. Tôi cũng không thèm quan tâm, tập trung vào việc bắn tên. Đám người sau khi trúng tên, hầu như không có khả năng sống sót. Ngay tại lúc này, hàng xóm của tôi đột nhiên đi ra nói rằng có lẽ chúng ta có thể thử trèo qua ban công. Ban công nhà hắn có cửa sổ sát sàn, một mặt lớn đều là kính. Bên ngoài thời tiết âm 30 độ cũng không ngăn được. Đám người đang phát cuồng này như mấy tên điên đứng trên ban công nhà tôi, ra sức vung tay dùng dụng cụ đập vào cửa sổ nhà tôi. Còn tôi thì nhanh chóng cầm một chai xăng cháy bùng, ném ra ngoài qua cái lỗ đã đục từ trước. Một tiếng nổ bùm, ngọn lửa cháy rực lên. Hàng chục người hẹo ngay tại chỗ. Sau trận chiến này, đám hàng xóm cũng hoàn toàn nhận thua, cũng không thể phát động tấn công quy mô lớn vào nhà tôi. Trong nhóm mỗi ngày đều đáy áp những lời điên cuồng chửi bới tôi, và cách trả thù của tôi cũng rất đơn giản. Lai sờ chìm mắc băng ở trong nhóm. Thịt kho, bánh đa nem chưa ăn hết liền vứt đi. Đám hàng xóm càng xem càng tức giận hơn. Buổi tối Chu Khả Nhi gửi đến một tin nhắn. Lăng Phong, anh có thể cứu tôi nhìn thấy không? Tin nhắn này đã suy nghĩ rất lâu. Cuối cùng đã đưa ra quyết định. Chu Khả Nhi, cô nàng này giữ lại còn có ích. Bác sĩ phẫu thuật chính của bệnh viện 3A cũng không phải dễ tìm. Cô giúp tôi một việc, sau khi làm xong thì tôi sẽ giúp cô sống sót. Nhưng cô phải ký một thỏa thuận. Bởi vì Trần Chính Hào cùng đám đàn em đã chiếm nhà của Chu Khả Nhi. Sau khi suy nghĩ thật kỹ, cuối cùng cô nàng đã cho tôi câu trả lời. Chu Khả Nhi nhân lúc nấu cơm đã đổ thuốc ngủ vào đó. Không lâu sau đó, trong phòng khách vang lên tiếng ngáy của bọn họ. Tôi lại ra lệnh cho Chu Khả Nhi kéo họ ra ban công, trói lại bằng dây thừng. Sau khi làm xong việc, cô nàng đã mệt đến mức thở hổn hển. Rất tốt, cô có thể vào nhà rồi. Chu Khả Nhi vừa nghe được câu nói này liền điên cùng chạy đến. Tôi cầm súng mở cửa, không cho cô nàng thời gian nghỉ ngơi, trực tiếp bảo cô nàng cởi quần áo ra. Tôi muốn sát người, tôi là một quân tử, chỉ là vì cẩn thận mới đưa ra yêu cầu này. Chu Khả Nhi im lặng một lúc, cuối cùng đã chọn làm theo. Cảnh này khán giả này không thích xem nên tôi xem thay cho các bạn. Sau đó tôi dùng súng đe dọa Chu Khả Nhi, để cô nàng ngồi xuống sofa. Tôi cho cô vào đây là vì cô còn có chút giá trị. Nhưng cô phải luôn nhớ một điều, nếu cô có bất kỳ hành xáo nào làm hại đến tôi sẽ không thương tiếc mà xử đẹp cô luôn. Được, tôi sẽ nghe lời anh. Bây giờ tôi sẽ nói cho cô biết một bí mật. Nghe cho kỹ đây. Nguyên nhân của thảm họa báo tuyết này là do một loạt tia bức xạ gamma được hình thành từ vụ nổ của siêu bức xạ này sẽ khiến một số người bị biến dị. Cho nên tôi có một loại siêu năng lực, đó là sở hữu một không gian độc lập. Vì vậy chỉ khi tôi sống, cô mới có thể được hưởng số thức ăn kia cùng với tôi. Còn nếu như tôi nghèo, thì ngôi nhà này rất nhanh sẽ trở nên giống những ngôi nhà bình thường khác. Để Chu Khả Nhi tin lời mình nói, tôi lấy một lát bánh mì ra khỏi một không gian ngay trước mặt cô nàng, ném về phía cô nàng. Chu Khả Nhi vừa kinh ngạc vừa nhìn bánh mì trong tay, không dám đưa lên miệng ăn, mà đợi mệnh lệnh từ tôi. Tôi rất hài lòng khi thấy thái độ vâng lời của cô nàng. Ăn đi, nó giờ là của cô. Tôi cũng không hoàn toàn tin tưởng cô phải dựa vào lao động để đổi lấy môi trường sống thoải mái và thức ăn. Đã nhớ chưa? Tôi biết rồi, thưa chủ nhân. Tôi nhướng mày, cô nàng này cũng hiểu chuyện ghê đấy. Quá phấn khích nên tôi đã cùng Chu Khả Nhi luyện đấm bốc cả đêm. Ngày hôm sau, bạn gái cũ Trà Xanh Vũ Tình gửi đến một tin nhắn thoại. Lăng Phong, không phải anh nói sẽ khiến em hạnh phúc, ăn no mặc ấm sao? Tôi không ngờ Vũ Tình vẫn còn sống. Nghĩ lại kiếp trước, cô chỉ vì một chút thức ăn mà tự tay giết tôi. Tôi liền lạnh lùng trả lời rằng cô vẫn chưa nghèo à. Vũ Tình nhận được tin nhắn mắt liền sáng lên. Hóa ra anh Lăng Phong nghĩ là em đã chết rồi, mới để con nhỏ Chu Khả Nhi đến sống trong nhà anh sao? Tôi nguyện ý luyện đấm bốc với anh. Em mới là người yêu anh nhất. Lời thề thốt gần như điên cuồng của cô khiến tôi phát ói. Sau đó tôi trực tiếp gửi ảnh thân mật của mình với Châu Khả Nhi cho cô. Sau này chúng ta đừng liên lạc nữa. Sau khi cô nhìn thấy bức ảnh liền hét toáng lên. Lăng Phong, rõ ràng anh luôn lấy lòng bám lấy tôi mà. Tôi biết, mình chính là hy vọng cuối cùng của Vũ Tình trong ngày tận thế này. Đích thân bóp chết mọi hy vọng của một người. Dùng cách này để trả thù cô Thực sự rất đã. Lúc này điện thoại của tôi bỗng đổ chuông, là người gác cổng. Chú ấy ngượng ngùng muốn mượn chút đồ dùng y tế. Nhớ lại kiếp trước, chú Vu là cựu chiến binh, là người vô cùng trung thành và thật thà, cơ thể khỏe mạnh. Tôi nghi hoặc hỏi chú Vu, chú bị bệnh rồi. Chuyện là thế này, con gái của Tạ Lệ Mai bị sốt rồi, nhà tôi lại không có thuốc. Mắt tôi trợn trừng lên kinh ngạc. Đỉnh thắt, Tạ Lệ Mai kiếp trước sống cũng lâu hơn tôi. Trong số rất nhiều người độc thân trong tòa nhà này, lại có thể chuẩn xác ngắm trúng người quen thân của tôi. Cô thực sự không đơn giản và đáng thương như vẻ ngoài của mình. Chú Vu độc thân lâu như vậy, làm sao có thể cưỡng lại sự cám dỗ của một cô nàng như vậy? Trong lòng tôi cân nhắc một lúc. Chú Vu một thân đầy vó, lại lương thiện. Nếu tôi chịu giúp, sau này gặp chuyện, cũng có thể kéo chú đến giúp đỡ, chặn súng hay gì đó. Chỗ cháu vẫn còn mấy hộp thuốc nữa, lát nữa chú đến lấy đi. Quả nhiên, chú Vu kích động thề thốt rằng chú nhất định nhớ kỹ lần giúp đỡ này. Chỉ cần một ngày nào đó cháu cần dùng đến chú dám nói một chữ không, thì chú sẽ không phải người nữa.
Một lúc nào, giọng của chú Vưu truyền đến từ phía cửa. Tôi nhìn camera giám sát, liền thấy Tạ Lệ Mai đang ôm đứa bé cũng ở đó. Tôi tự hỏi cô làm gì ở đây? Là chú Vưu sao? Đúng vậy, là tôi. Tạ Lệ Mai giành nói trước. Lăng Phong, bé con của nhà chúng tôi bị sốt cao. Anh giúp nó đi, tôi đã chuẩn bị thuốc từ lâu. Ném nó qua lỗ. Chú Vưu nhanh chóng đón lấy thuốc, mắt tràn đầy phấn khích. Đang định rời đi với Tạ Lệ Mai. Đúng lúc này Tạ Lệ Mai quay người lại nói, Lăng Phong, tôi cầu xin anh một chuyện, anh có thể để em bé ở nhà anh một thời gian không? Tôi biết nhà anh có lò sưởi, anh có thể giúp tôi việc này không? Tôi nghe thấy Tạ Lệ Mai nói, liền nhếch mép lên cười. Được coi đòi tiền là chị Tạ. Giúp chị là vì nể tình chú, mà chị lại danh nghĩa lấy thuốc để đi cùng phải làm. Chị đưa ra yêu cầu này, không cảm thấy sẽ làm cho chú Vưu rất ngượng mặt sao? Lăng Phong đối với chúng ta cũng đủ tình nghĩa rồi. Còn đưa thuốc cho bé con, chúng ta về đắp thêm quần áo cho bé con đi. Không lại được đâu. Tạ Lệ Mai lau nước mắt, ông một tên đàn ông thì bé con còn nhỏ như vậy, huống hồ không phải hắn còn để Chu Khả Nhi vào ở đó sao? Tôi cười khinh miệt, Chu Khả Nhi là bạn gái tôi, có vấn đề gì không? Chú Vưu bị kẹt ở giữa, vẻ mặt có chút nghiêm túc nói đi thôi, đừng gây thêm rắc rối cho người ta nữa. Nhìn thấy chú Vưu thật sự tức giận, Tạ Lệ Mai lập tức thay đổi bộ mặt ủy khuất, rồi bỏ đi. Sau chuyện này, trong lòng tôi thêm cảnh giác với Tạ Lệ Mai. Ít nhất là trong lòng cô đối với nhà cửa và vật tư của nhà tôi cũng có tâm tư dòm ngó. Vào đêm khuya không lâu sau đó, một đám người mang đầy đủ trang bị dưới tòa nhà nơi tôi sống. Đội hình của họ rất ngay ngắn. Một người đàn ông trung niên lấy ngòi nổ ra khỏi ba lô, áp vào cửa nhà tôi. Chỉ nghe thấy một tiếng nổ lớn, phản ứng của tôi rất nhanh, lập tức lấy súng ra kiểm tra camera giám sát bên ngoài. Hóa ra là công nhân công trường xây dựng ở tòa nhà bên cạnh, mang theo vũ khí, chủ yếu là sảng. Rõ ràng là có chuẩn bị mà đến, mà mục tiêu của họ rất rõ ràng. Đó là đến tìm tôi, xem ra tin tức trong nhà có rất nhiều đồ dùng, đã được chuyển ra bên ngoài từ lâu rồi. Thủ lĩnh nhìn thấy cánh cửa còn nguyên vẹn, ngạc nhiên nhìn con lừa già. Lão Lư, mày làm gì vậy? Đến một cánh cửa cũng không nổ được. Cái này sai nha. Chất nổ tôi chế ra thực tự không có vấn đề gì. Lúc này, cơn giận trong lòng tôi cũng hoàn toàn bùng phát. Đám người này muốn tôi hẹo, vậy tôi sẽ để họ hẹo trước. Một nhóm người bên ngoài vẫn đang phàn nàn, còn tôi thì đã đốt cháy chai xăng, ném ra khỏi lỗ. Ngọn lửa bùng cháy ngay lập tức. Tôi một chút cũng không đỡ cáu, lại lấy súng ra bắn vào đám người kia. Tiếng kêu thảm thiết như từ địa ngục. Rất nhanh một người rồi lại một người ngã xuống. Tôi liếc nhìn khẩu súng trong tay, hết đạn rồi. Trước đó, cảm nhận về nguy cơ của tôi không cao như vậy. Nhưng hôm nay, hành động của công nhân xây dựng đã nhắc nhở tôi. Hiện tại, những người còn có thể sống sót đều không đơn giản. Những kẻ mà sau này tôi phải đối phó cũng đều là những kẻ tàn nhẫn. Tôi phải chuẩn bị trước. Tôi chửi thề đi đến phòng Chu Khả Nhi. Chu Khả Nhi nhanh chóng ôm chặt tôi, đột nhiên cảm thấy trong lòng đặc biệt kiên định. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Là công nhân ở tòa nhà số 26 bên cạnh, muốn cướp nhà và chiếm đoạt vật tư. Vậy sau này phải làm sao? Có cần trả thù họ không? Tất nhiên là thù thì phải báo. Nhưng tôi không thể qua đó được. Tôi nghĩ một lúc rồi mở nhóm chat chủ nhà. Anh chị em ơi, vừa rồi nhóm công nhân ở tòa 26 xông vào tòa nhà của chúng ta, muốn giết người cướp đoạt vật tư. Bị tôi kịp thời phát hiện và đuổi đi rồi. Sau khi hiểu rõ sự việc, trong nhóm khen ngợi tôi không ngớt, khen tôi như một anh hùng, yêu cầu tôi bảo vệ họ. Làm sao tôi có thể không biết những tâm tư của đám người này chứ? Ngược lại, chú vừa hỏi tôi có cần chú giúp không? Chú có hiểu biết chút ít về đám công nhân đó. Theo như chú kể, sau tận thế, nhóm bọn họ tự xưng là Thiên Hợp Bang, giết người không chớp mắt, còn chiếm phần lớn nguồn vật tư của tòa 26. Kẻ đứng đầu tên là Hoàng Thiên Phóng. Lăng Phong, cậu định tính sổ với họ như thế nào? Nếu cần chú giúp, cậu cứ nói. Nếu cần hàng xóm hợp tác, chú sẽ tổ chức. Tôi cười, không vội, cháu xử nhiều người của bang Thiên Hòa như vậy, chắc chắn họ sẽ còn đến trả thù. Nếu như đám hàng xóm đã chơi trò đạo đức giả, muốn chú cháu ta đánh trận đầu, chúng ta liền nhất quyết không ra tay. Đến lúc đó, đám hàng xóm trong tòa nhà này nhất định sẽ đến cầu xin chúng ta hợp tác. Trong thời gian chuẩn bị cho cuộc phản công bang Thiên Hòa, tôi để Chu Khả Nhi và chú Vưu đi hỏi thăm. Hiện tại, chính xác thì ai trong khu phố là mối đe dọa đối với tôi. Theo thông tin tình báo, chủ yếu là hai lực lượng, một là bang Thiên Hòa bên tòa 26. Họ được thành lập với cốt lõi là đội nhỏ gồm các kỹ sư, sức mạnh chiến đấu cao, vũ khí chính của chúng là sảng và cuốc, không có súng. Ngoài ra còn có một lực lượng gồm một nhóm thanh niên. Họ tự gọi mình là bang sói điên, không chỉ có sinh viên mà còn có một số kẻ lưu lạc đường phố nhàn rỗi. Hai người dẫn đầu, một người tên là Vương Cường, một cái gọi là Tiêu Lộ, không rõ có súng hay không. Tôi bảo Chu Khả Nhi tiếp tục hỏi thăm. Bang Thiên Hòa bây giờ rất căm ghét tôi, mà sợ nhất cũng là tôi. Bởi vì bọn họ căn bản không thể tấn công được vào nhà tôi. Hoàng Thiên Phóng tự cho là nghĩ ra biện pháp tốt rồi, đó là giết đám hàng xóm của tôi, muốn tôi bị chỉ trích đổ tội. Vì vậy, những ngày tiếp theo, hắn lại mang theo một nhóm người lén tấn công mấy hộ gia đình. Sau khi kết thúc còn viết lời nhắn bằng máu tươi. Lăng Phong, mày còn không ra nữa, tôi sẽ xử sạch hàng xóm của mày. Tôi ngược lại vui muốn nở hoa. Mục đích chính là để cho Hoàng Thiên Phóng giết đám hàng xóm, gây ra hoảng loạn.
Đám hàng xóm sau khi thấy hành sáu điên cuồng của Thiên Hợp Bang, bèn thi nhau đổ tội cho tôi thì không thèm để ý. Sau đó vẫn là chú Vưu an ủi lòng người, trấn tĩnh lại đám hàng xóm đang cáu giận kia.